Tôi thực sự cảm thấy áp lực và mệt mỏi đối với những gì mà mình đang trải qua. Ngày nào cũng phải đối mặt với một núi bài tập, những lời than phiền trách mắng từ cha mẹ và thầy cô. Ngay cả bạn bè họ cũng quay lưng lại với tôi. Tôi muốn chết lắm nhưng lại rất sợ điều gì đó sẽ xảy ra. Tôi thở dài và bước đi trong tâm trạng não nề. Một ý nghĩ gì đó thôi thúc tôi bước đến tiệm thuốc. Đang đi, bỗng có một người đàn ông kỳ lạ cất tiếng nói: "Ta biết cậu đang gặp phải vấn đề gì. Bây giờ nếu cậu đến tiệm thuốc với tâm trạng đó, họ cũng không dám bán cho cậu lọ thuốc ngủ. Nếu cậu đã sợ chết nhưng lại muốn chết, ta sẽ cho cậu được tọa nguyện." Ông ta lấy ra trong túi một viên thuốc và đặt vào lòng bàn tay tôi. Mà nhìn viên thuốc, tôi đã không để ý đến việc ông ta đã biến mất từ lúc nào. Ngẫm nghĩ một hồi, tôi vẫn sẽ đến tiệm thuốc xem thử. Và như lời ông ta nói, họ không bán thuốc ngủ cho tôi. Tôi buồn rầu mang tâm trạng không mấy vui vẻ về nhà. Lúc về, tôi lại bị bố mẹ chửi cho một trận vì điểm số ở trên trường không được cao. Tôi đi vào phòng và bật khóc vì bất lực. Rồi bỗng nhớ đến viên thuốc đó. Viên thuốc đó có màu đỏ và trông rất đặc biệt. Tôi cho nó vào mồm và nuốt xuống cái ực. Mình mệt mỏi rồi, chỉ có cái chết mới có thể giải thoát cho mình. Tôi dần lịm đi với những giọt nước mắt lăn dài trên má. Tôi giật mình tỉnh dậy và một nguồn ánh sáng nào đó bất ngờ hiện ra. Tôi đang ở một đài sưởi trảm với rất nhiều người ở phía bên dưới đang la hét tức giận. Những tiếng hét cứ thế vang lên và có một gã mặt mày trông rất dữ dằn mang một chiếc rìu ra. Hắn ta nhìn tôi với đôi mắt căm thù và giơ chiếc rìu lên. Tôi cố gắng mở miệng để la hét nhưng hoàn toàn bất lực. Dường như có cái gì đó mắc nghẹn lại ở cổ tôi. Rồi phụt, tên đao phủ cắt đứt chiếc dây trên máy chém. Nó cứ thế lao xuống và chém đứt lìa đầu của tôi ra. Sau đó tôi lại mở mắt ở một thế giới khác. Lần này tôi đang cảm thấy đau đớn khắp thân thể. Và có một người con gái mỉm cười nhìn tôi. Cô ta nói phải tử hình tôi bằng thuốc độc vì tôi có tội. Tôi không hiểu chuyện gì đang xảy ra và chỉ thấy cơ thể mình bị giày vò một cách đau đớn. Cuối cùng tôi đã nôn ra máu và chết. Tôi đã chết 3 lần rồi và 2 lần kia thật đau đớn. Sau đó tôi lại tiếp tục mở mắt ở một khu lao động khổ sai. Một số người kiệt sức đã chết trong lúc làm việc và những người còn lại thì dẫm đạp lên những cái xác chết đó để bước đi. Bỗng có một người cầm chiếc roi và quất mạnh vào người tôi. Tôi hét lên trong đau đớn và phải hòa mình vào đám người gầy gò ấy. Cậu là người mới. Cậu có vẻ phạm tội rất nặng. Những kẻ phạm tội nặng đều phải lao động khổ sai. Tôi thực sự không hiểu chuyện gì đang xảy ra và chiếc roi dính máu ấy cứ quất thật mạnh vào người tôi. Tôi phải chịu cảnh đau khổ này suốt 15 ngày. Cho đến ngày thứ 16 thì có 2 người từ đâu đến và mang tôi đi. Trong lúc 2 người đó đưa tôi đi thì tôi đã bật khóc. Tôi khóc vì bỗng dưng nhớ lại gia đình mình. Bố mẹ tôi vẫn còn giữ những quan niệm cổ hủ, nhưng cũng chỉ vì muốn tôi có cuộc sống tốt hơn họ. Tôi thật ích kỷ khi chỉ biết nghĩ cho mình. 2 người đó cứ đưa tôi đi mãi, cho đến khi có một luồng sáng nào đó chiếu vào mặt tôi. Cậu đã biết tội lỗi của mình. Có phải vì tôi ích kỷ, chỉ biết nghĩ cho mình? Không, tội của cậu còn nặng hơn thế. Người đang đứng trước mặt tôi trông rất to lớn. Xung quanh tỏa ra một vầng ánh sáng. Do quá to lớn nên tôi không thể nhìn rõ mặt. Tôi không hiểu tôi đã phạm tội nặng nề như thế nào. Cậu đã phạm tội giết người. Xung quanh tôi bỗng hiện lên những hình ảnh của rất nhiều người đang tính tự tử. Một cô bé thắt chiếc dây lên trên chiếc cột và bước lên ghế. Một thằng nhóc vừa khóc vừa cầm chiếc dao rọc giấy từ từ rạch những đường trên tay mình. Một người phụ nữ lớn tuổi nốc rất nhiều thuốc ngủ. Và một người đàn ông nhảy xuống từ tầng cao và rơi mãi. Tôi bỗng nhìn thấy bản thân mình từng nhiều lần muốn làm những việc giống họ. Vậy là cậu đã biết tội. Vâng. Và rồi tôi bỗng nhìn thấy một khung cảnh từ xa. Bố mẹ tôi đang khóc khi họ thấy tôi không còn thở nữa. Tôi bước lại gần và ôm lấy khung cảnh ấy. Sau một thời gian suy nghĩ, tôi ngước lên nhìn người đó. Giờ tôi chỉ mong muốn được quay trở về với gia đình. Tôi đã bắt đầu nhớ họ rồi. Có phải là thương cho roi cho vọt, ghét cho ngọt cho bùi. Người đó không nói không rằng sai 2 người khi nãy kéo tôi đi. Không, tôi không muốn lại lao động khổ sai nữa. Tôi cứ thế la hét cho đến khi kiệt sức và ngất đi. Lúc tỉnh dậy, một mùi hương nào đó làm bụng tôi bỗng kêu lên.
Đó là món ăn mà tôi thích ăn nhất, và xa xa kia là một bộ phim hoạt hình hồi nhỏ tôi rất thích coi. Tôi mở mắt và nhìn khung cảnh xung quanh mình. Hồi nhỏ tôi luôn muốn sống trong một căn nhà như vậy. Mỗi sáng có thể ăn món mình thích và được xem những bộ phim mà mình lúc trước do học bù đầu bù cổ nên không thể xem được. Tôi còn nhiều thứ để làm thật. Lúc chết rồi tôi sẽ không được làm nữa, mà có khi còn phải lao động khổ sai mệt mỏi hơn hiện giờ. Tôi bước ra ngoài đường, bài hát mà tôi yêu thích được bật lên và tôi hát theo nó. Bỗng có một luồng sáng chiếu vào người tôi và tôi thấy lại những kỷ niệm của mình với bố mẹ. Từ lúc tôi được sinh ra, bố mẹ đã kiên nhẫn dạy tôi mọi thứ. Họ làm vậy vì sợ có một ngày họ mất đi và tôi sẽ không còn nơi nương tựa. Tôi bỗng thấy một dòng nước mắt lăn trên má mình, nhưng đó không phải là nước mắt của tôi. Tôi dần mở mắt ra và thấy bố mẹ tôi mắt đỏ hoe đang nhìn mình. Tôi vội ôm lấy hai người và khóc nấc lên.